It's Kenny, man. A song from my heart. Just kidding. I got nothing to do during quarantine, so I think of a song and just mess around with it. Hope y'all like it. Let's go. Một năm trôi qua, một năm trôi qua, một năm trôi. Daddy Kenny on the beat. Một năm trôi qua, một năm mà hai chúng ta đã cách xa. Cách xa. Một năm có với anh thì vẫn vậy, vẫn bị xếp đi và đi làm tăng ca. Tăng ca. Vẫn thức dậy vào lúc 4 giờ sáng, đánh răng rửa mặt khi hàng xóm còn ngủ ngon. Ngủ ngon. Rời nhà trước khi có gà gáy và về nhà khi đèn đường đã tối om. Tối om. Một năm qua anh nhớ em rất nhiều, nhớ về những ngày trời mưa ăn bún riêu. Trong hẻm chỉ có xe mới được vô, ngồi ngoài lề đường nghe người ta nẹt bô. Yeah, yeah. Buổi tối chạy ra công viên tao đàn ăn gọi đu đủ và tán dóc với nhau. Một tô năm ngày. Những thứ kỷ niệm ngày đó ở lại, chỉ có em là người làm con tim anh đau. Anh đau. Anh vẫn hay chạy xe ngang nhà em sau mỗi buổi tối đi làm ở cơ quan. Yeah, yeah. Không còn cảm giác như lúc xưa, từ khi cửa nhà em treo bảng rau bán. Anh nhớ em. Em cũng hay gọi và hỏi han, dạo này con thế nào, nhà cửa còn lóng bông. Ở cơ quan còn bị người ta bắt nạt và còn bị ăn chặn tiền lương không? Còn không. Một năm về trước hay ta vẫn còn bình thường? Bình thường. Mỗi ngày em vẫn hôn anh và nói yêu anh. I love. Em nói là em vẫn sẽ đợi, không quan tâm anh nghèo, em vẫn muốn cùng anh. Em đã chiều hứa. Thứ sáu đang ngồi trên cơ quan, tin nhắn hiện lên màn hình Nokia. Tao thấy bố mày đi với người khác, kèm thêm tấm hình em ngồi trên Mazda. Anh đâu? Không thể chắc được em đi với người ta. Anh ngồi Honda, người ta ngồi hàng thương gia. Anh ăn to bằng mì tô một gói chỉ 5K, còn người ta ăn tối ở nhà hàng phá xa. Bạn bè của anh quen biết được 10 năm, quen nhau từ thở chỉ biết ăn và nằm. Ăn nằm. Bạn bè của anh ta thì khác thân nhau, chỉ tại anh ta có nhà ba tấm. Anh đấy biết em đã chán cái cuộc sống mà mỗi ngày phải ăn cơm nguội với dưa mắm. Đi tắm thì phải đợi cả tiếng đồng hồ vì nước sẽ chung nên lâu lắm. Em ơi, tình thì không cần có tiền, nhưng mà nếu có tiền sẽ phá nát cả tình. Làm sao có thể thấy được nữa khi mà xung quanh anh không còn bình minh. Anh có khi nào hai trái tim vẫn còn ở đây, nhưng hai người đã đánh mất nhau. Mất nhau. Nhưng khoảng cách là thứ có thể giết chết thời gian, và vết sẹo này sẽ càng thêm sâu. Yeah. Hope y'all like it. Till next time. Peace.